Chào các bạn, mình là bác sĩ Lê. Dù là cảnh báo rất nhiều nhưng đây là một trường hợp rất là nghiêm trọng. Ca lâm sàng này mình xin báo cáo bệnh nhân nữ 40 tuổi đến với mình vì đau tai. Trước đó bệnh nhân có thú nhận đã đi phổi tai 3 lần và trên cái nền tiền sử viêm dây dưa mãn tính các bạn thấy ạ. Toàn bộ cái ống tai nó bít giống như cái hồ để chúng ta xây nhà đấy, kèm theo cái dịch viêm rồi là xác định được mặt chúng ta không thấy đâu cả. Đây là một cái phương pháp điều trị rất là đặc biệt. Mình đã sử dụng nước nha các bạn nhé. Khi mình bơm nước nhưng mà bệnh nhân không có tan ra, mình sử dụng nước sau đó nội soi và mình cứ bóc tách ít một thì bệnh nhân rất là đau và cái thuốc thổi nó rất là cứng và nó gây ra phá hủy ở cái phần ống tai mà gây viêm nữa, mủ nữa, cho nên bệnh nhân chỉ cần đụng là đau. Do đó là mình đã cảnh báo rất là nhiều với thổi thuốc tai là một phương pháp phản khoa học mà không hiểu sao mà người ta vẫn đi thổi. Bản thân bác sĩ người ta đi ăn học hàng chục năm nhưng khi tư vấn người ta không nghe, còn một người thợ xây thợ hồ thổi thuốc thì người ta lại nghe, mách nhau cái lại nghe, và dẫn đến đây là hậu quả. Và một series như thế này mình sẽ giới thiệu các bạn sẽ thấy thuốc thổi nó nguy hiểm như thế nào đối với bệnh lý ống tai, và rất nhiều người vẫn mê tín và ai cũng biết là cái việc này lừa đảo không được y tế cho phép. Không hiểu bằng cách nào mà vẫn len lỏi và người dân vẫn thường xuyên giới thiệu, và người bệnh là người hứng chịu như vậy. Và người ta có câu là có bệnh thì vái tứ phương. Cái câu này mình thấy rằng là nên bỏ, không nên áp dụng. Ở đây các bạn nên thăm khám bởi bệnh viện, bởi phòng khám tai mũi họng được cấp phép và bởi những chuyên gia để các bạn nghe lời khuyên của bác sĩ nên làm thế nào cho phù hợp. Chắc chắn là bác sĩ không hại các bạn, nhưng những người mà họ không hiểu biết thì chắc chắn họ sẽ hại các bạn, và kèm theo đó là tốn kém và gây những biến chứng và điều trị rất là lâu khỏi. Ở đây video có độ dài hơn 2 tiếng các bạn cho mỗi tai, và đây bạn này bị hai tai y chang. Đây là phần 1 các bạn xem, mình đã gần 2 tiếng để vệ sinh từng phần một và vẫn hơn 2 tiếng để vệ sinh mới hết được cái tai này. Các bạn cùng xem và chờ phần sau mình sẽ nói tiếp về những cái hậu quả về thổi thuốc tai và các bạn nên tránh các bạn nhé. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình.